Chừng luôn rồi. Tao đang bắt nè, không phải em đây nè. Đó. Ở bên đây nè, giữa cầu nè, ngay dưới giữa cầu nè. Rồi Kim, nãy nó ra. Ốp mình. Thao luôn. Vô hùng té. Trời ơi. Lụm vô. Phước Sang đừng có xuống. Cái giò đau đó, ngồi ở trên đi. Tại nó hồi rồi vậy. Quá chừng luôn rồi. Đây là Ngọc Liên. Đây. Rồi. Phước Sang đứng trong mé bắt nè, được không? Trong mé bắt nè. Đây là mé bắt nè. Đây nè. Đây nè. Tôi bắt hết trơn rồi. Còn nè. Có chừng đạp nó đó nha. Cái thao ở đây. Cái thao đâu? Kìa đưa cái thao cho chị Kim để vô kìa. U vàng đâu, u vàng biết nữa. Ốc bù đen đó. Nãy giờ con này bự nhất nè. Ừ. Mấy bọc kia là chưa Phụng? Trong túi chị Phụng nè. Ở dưới cái cầu nè, dưới cái dạ cầu này nè. Mò coi có không? Rồi vô cái động rồi. Mò bên chỗ ở bên kia nữa. Phước Ân nó bắt nãy giờ quá trời luôn kìa. Giờ đây là một đường thao ốc rồi. Hồi vô tắm sông luôn, nước lớn lắm à. Không sợ, không sợ. Chị Phụng ơi. Nè. Trời ơi. Chị Phụng ơi sao đó vừa mé ăn ba. Để chị Phụng qua anh đây, chị Phụng nhảy xuống đây thử coi có không. Ừ chút đi. Phước Sang đừng á, ở trong mé trong này không có đâu. Nhiều lắm á, cái này bên đó kìa. Để chị Phụng qua đây, chị Phụng dẹt cho. Có gì qua đây nè. Cái gì mày cũng tắm không à? Mà chạy vậy sao mày đâu? Rồi qua bên chỗ mấy Kim đi. Phước Sang qua bên kia đi. Bên này hết rồi. Trời trong đây quá chừng rồi, gớm chưa? Gây rồi. Ra coi. Chỗ gì vậy? Cho dân chơi mà sợ nắng nữa. Lớn lên tụi mình nữa, sắp đi bắt ốc rồi đây. Nè, trong giữa đám bụi nhùi. Trời ơi, chị Phụng bắt được 2 ba con luôn nè, chỗ này nhóc chơi không mà. Thôi đó, nãy con dục đó. Đi sâu lắm. Đây nè. Trời ơi, con này bự quá trời bự nè. Áo quỳ gót xuống lại. Trời ơi, nhóc trơn luôn nè. Quỳ gót xuống lại. Để đeo dương miệng cho em khi bắt ốc. Bắt hồi dính cá mập nha bay. Chết bài á. Hồi dính cá mập đó. Ê đứa cây á kìa mày. Trời trời, bên đây nhóc hết trơn nè. Tao đâu? Qua đây nè, trời trời. Ơi. Đây nè, ốc bự luôn nè. Hả? Đâu. Chút đi. Chút vô nhà rồi chơi. Để chị Phụng lên coi. Trứng ốc nữa. Đây là trứng ốc bu đen. Đâu rồi? Đây. Ừ, nó màu trắng, còn ốc bu vàng là nó màu đỏ, màu hồng. Ốc bồ đen kìa. Nhiều không mấy đó?